Mày á, mày nói tao lỉ, mày đừng có quên rằng cái điếm của mày mới đẻ ra tao cái đỉ. Trời ơi, khán giả cái chữ đó không có đem lên sân khấu được. Mà lúc đó nói ra một cái câu khán giả thì hôm mấy Thành Lộc có nói đó, lúc đó cái thời kỳ đó họ giống như họ một cái gì đó họ ngạc nhiên ghê lắm. Cái này không có đem lên đây được mà giờ ông cứ đem, ông cứ làm. Một cái mốc ngoặt của một cái sự thay đổi. Nói chung cái nghề của cô đó, nó từng bước nó thay đổi mãi. Chào mừng quý vị quay trở lại với podcast 100 năm sân khấu, một chương trình nhằm hun đúc tình yêu của mọi người dành cho các loại hình nghệ thuật của dân tộc. Và trong mùa 1 của podcast này, chúng tôi chỉ tập trung nói về loại hình nghệ thuật cải lương. Nhắc tới nghệ sĩ Bo Bo Hoàng, khán giả cải lương vẫn còn nhớ tới hình ảnh một nữ quái kiệt sân khấu đã biến hóa vào mọi loại vai diễn, từ đào con, đào lẳng đến những vai đào thương, đào mụ. Hơn 20 năm trước, vì nhiều lý do, cô dần rời xa ánh đèn sân khấu, để lại nhiều tiếc nuối cho công chúng. Nghệ sĩ Bo Bo Hoàng sẽ tái ngộ với khán giả trong podcast 100 năm sân khấu. Gặp lại cô cũng là dịp khán giả gặp lại ký ức về những đoàn hát Hoa Sen, Hương Mùa Thu, Đồng Ấu Minh Tơ mà cô đã trở thành chứng nhân cuối cùng. Và hôm nay chương trình vinh dự được chào đón một nghệ sĩ lão thành, một nghệ sĩ rất đặc biệt. Xin giới thiệu với mọi người nghệ sĩ Bo Bo Hoàng. Chào cô, cảm ơn cô. Lại một lần nữa có dịp gặp lại các khán giả của cải lương. Những quý vị đã từng yêu mến bộ môn sân khấu của mình. Hôm nay chúng ta có dịp gặp lại một lần nữa. Cảm ơn nhờ chương trình này để gặp và chào những khán giả thân thương của mình. Dạ, tụi con phải cảm ơn cô mới đúng, bởi vì tụi con biết là cô cũng rất là bận rộn với những cái công việc liên quan tới sân khấu, không trực tiếp thì gián tiếp. Dạ, trước hết là con muốn nói về cái tên của cô. Cô có một cái tên rất là đặc biệt. Tôi thấy là vào cái thời hoàng kim của cải lương ấy, chúng ta nghe tên của những nghệ sĩ, chúng ta nghe Hùng Cường, Bạch Tuyết, Thanh Nga, Hữu Phước, nhưng bỗng dưng có một cái tên rất là khác lạ, đó là Bo Bo Hoàng. Thì con muốn đầu tiên là nghe về cái chữ Hoàng trước, là bởi vì dường như cái chữ Hoàng á, nó gợi nhớ về một cái liên kết rất là chặt chẽ với lại bố của cô, đúng không ạ? Đúng rồi. Ở đây thì cô muốn nhắc lại về ông bố. Tức là cái thời kỳ, cái năm mà cô nhỏ xíu á, thì cô được biết là ba làm một cái khu đua xe đạp, mà cũng có tên tuổi ở miền Nam Việt Nam. Ở ngoài Bắc cái thời kỳ đó là có Hùng Xám Vũ Văn Thân, theo cô nghe vậy. Thì trong miền Nam có Chiêm Phượng Hoàng Lê Thành Cát. Ông Lê Thành Cát đó là ba của mình đó. Ông đưa ông bạo hành lắm, hết cười lắm. Ông đua đèo Hải Vân mà người ta khi mà người ta xuống đèo là người ta không có đạp đó, người ta thả. Ông cứ bay thôi. Rồi có lần ông bái một cái ở sau đoàn mà thấy ông bái lên trên cái ngọn cây, bum, ông đeo tròn ten đó. Người ta phải gỡ ông xuống. Người ta nói nó bay. Cho nên ông có một cái biệt danh là Chiêm Phượng Hoàng. Khi mà lên tới đèo Hải Vân rồi là đây nè, mẹ coi con cát nó bay nè. Có cái tên đó, và ba rất là hãnh diện cho mình được gán một cái biệt danh như vậy. Nên cái đứa con đầu lòng của ông là Phượng, Lê Thành Phượng. Và tới đứa con gái thứ hai là mình, đó là Lê Thị Hoàng, Chiêm Phượng Hoàng. Đó là cái kỷ niệm biệt danh người ta đặt cho ba của tôi. Cho nên yêu cái tên này lắm chứ không phải là không yêu. Nhưng mà rồi tới cái năm mà mình về mình hát cho cái đoàn ông Bò Ba Bản đó, tức là ông ta là một cái người không có biết gì cải lương đâu, nhưng ông thích. Và ông ta là một cái nhà kinh doanh đó. Rồi ông nói tao thích cái, ông cũng là fan hâm mộ của ông già. Cát luôn là tao mê nè. Rồi tao mê cải lương nữa, giờ tao làm một cái đoàn nhất định là không thua ai. Lời lỗ giàu nghèo gì tao không màng, nhưng mà tao làm cho đã tao. Thì cái thời kỳ đó là cô cũng diễn rồi. Cô diễn lâu lắm rồi, 4 tuổi nữa là bà đã theo đoàn cải lương Hoa Sen rồi. Thì bà theo đoàn cải lương Hoa Sen thì nhỏ xíu nhưng mà tối đoàn mà hát là bà cứ đứng bà ca.
chiều hôm nay ta hát khúc quan ca, ngọt hương lửa tình quê xem đậm đà. Thế là nghe nó ca được đó. Cái đoàn Hoa Sen đó, bây giờ nhắc lại cô nói thật với con, nó phải nói cũng không có thua gì cái đầu óc của những người hiện tại đâu. Ông Bảy Cao đó, ông chủ đoàn đó, ông tân tiến lắm, ông phối hợp giữa những cái sân khấu và điện ảnh. Cái thời kỳ cô có 4-5 tuổi mà con biết đoàn hát cải lương mà hát cái vở gì không? Đoàn Kim Sắc thì Mộng Hòa Bình. Vở đó cái chủ đề của nó là nói về Thế chiến thứ hai. Dạ, bây giờ mày dám biết gì không? Con nghe nói là có máy bay thả bom. Máy bay một cái sân khấu thôi, máy bay một cái đoàn chim, một đoàn máy bay ba cái rỉa ở dưới này làm một cái ngôi làng nhỏ, bum bum. Rồi có một cái đoạn này, giải tù nhân đi rồi xe lửa xịt đi qua sân khấu. Con thấy cái công trình và cái phim mốc người ta suy nghĩ mức độ nghệ thuật như thế. Dạ. Hấp dẫn không? Dạ, có nghĩa là ngay từ nhỏ thôi là cô đã tắm mình trong một cái bầu không khí rất là đậm đặc của cải lương. Đậm đặc mà lúc đó thì quá mới mẻ luôn. Mà cô nói thật luôn, cả bây giờ vẫn mới mẻ như thường, biết chưa ai dám làm như vậy. Hấp dẫn ha. Cho nên là 4 tuổi là cô đã cái anh điệp viên của quân Đồng Minh đó, anh qua Đức Quốc thì anh rủ, anh mời một cô y tá nhiệt tình của anh đi vô một cái chỗ giống như hỗ trợ vậy đó, ví dụ cái anh bỏ rồi đường anh chặt máy, nó có cái bông sen nó nở ra là cô lót cái đầu ra, cô hát một bài Tân Nhàn. Đấy, lần đầu tiên cô chào sân như vậy có 4 tuổi à. Thì tối hãy hát cái bài đó là tối là tao sắm tuồng chứ, bé nha, khoái lắm. Thế thì khi 5-6 tuổi rồi về đi học cái trường Bồ Đề nè, Lộng Lẫy giờ. Thì ban ngày đi học, tối theo mẹ lại cái đình Cầu Quan á, là mẹ hát làm đầu đó. Mà cô nói là bà sắm tuồng mà hát thì làm về phải trường mặt đi xanh. Rồi tối mỗi tối rồi cứ ngồi xem mấy ông người lớn kiểu đã đời lắm. Cho tới khi cho con hát đó, lên hát cái múa. Tại vì trước khi mà màn mở ra đó là anh Thanh Tòng nè, tôi nè, chị Xuân Yến nè, cứ mà lên hai đứa hát nhau thì người lớn người ta nhìn ta thấy tụi này được rồi. Tập cho tụi nó một lớp. Thế thì lần đầu tiên á, mà Đồng Ẩu Minh Tơ, cái đoàn đó lần đầu tiên mà trước khi thành lập nguyên một đoàn Đồng Ẩu Minh Tơ là dựng cho một lớp trích đoạn Phụng Nghi Đình. Thế anh Thanh Tòng đóng vai Đã Bố, cô đóng Điêu Thuyền, cái anh Phượng của cô đó đóng vai ông Đặng Trác. Chị Xuân Yến mẹ của Trinh bây giờ đó là anh Hề Cây Quẩn, anh nó gác cổng. Để một lớp 4 người. Khi diễn lên khán giả quá thương thì sau đó mới thành lập nguyên một đoàn Minh Tơ. Đó là nguyên Minh Tơ. Đó là khởi nguồn của đoàn Đồng Ẩu Minh Tơ. Vậy thì đến đây thì quý vị khán giả đã biết được cái chữ Hoàng rồi, có nghĩa là trích từ một cái biệt danh của bố của cô. Phượng Hoàng. Là ông Phượng Hoàng Lê Thành Cát. Và ông Lê Thành Cát bên cạnh chuyện là một cái cua rơ, có nhiều những cái giải thưởng về thể thao, ông cũng đồng thời là một con bầu hát luôn. Thiếu bắt con bầu lên hát luôn. Cũng là một kép hát. Rồi có nghĩa là bố mẹ của cô á thì đều là nghệ sĩ cả. Vậy thì đến đây thì mình sẽ nói về cái chữ bo bo, đúng không ạ? Tại vì thời gian đầu lúc mà cô còn nhỏ cô đi hát á, thì cái nghệ danh của cô đó là Thanh Hoàng. Nhưng mà từ lúc nào thì nó lại chuyển thành là bo bo Hoàng á cô? Bây giờ chúng ta muốn nói tới bắt đầu bo bo. Thì bây giờ cô nhắc lại cái thời kỳ đó là có ông Bò Ba Bản đó, là một cái doanh nhân ở ngoài đời đó, nhưng ông rất đam mê cải lương. Ông muốn thành lập một cái đoàn. Thì ông nói với Cát á, Lê Thành Cát là ông là người thích về Cát. Mày mà tao làm đoàn hát mà mày làm ngoại vụ cho tao là xuất sắc đó. Ai cũng biết tên tuổi mày. Thấy không? Mày tới mày nói chuyện là mày lấy ẩm đình rồi. Đó. Rồi tao nghe là con mày nó cũng hát rành lắm, đem về đây. Ba mới về nói với mẹ như thế này. Tức là hát thì cũng hát thôi. Nhưng mà theo ông nhận thấy thì còn nhỏ mà. Em bé còn nhỏ mà đóng những cái vai của người lớn không. Ông không thích lắm. Ví dụ như Đào Tâm Xuân, Thằng Nữ Dân Ngũ Linh Kỳ, Lưu Kim Đính. Ông không thích lắm. Bây giờ ông nói một cái đoàn cải lương của ông bạn, ông Bò Ba Bản này nè.
làm lớn lắm á, người ta làm là cả nước sẽ biết đấy. Mà điều quan trọng á, khi mà về đoàn đó đó là một cái lợi thế coi như không tưởng tượng được, là cô sẽ được học hỏi bởi những người tên tuổi, chẳng hạn như Quế Kiệt, Ba Dân, Dạ. Út Trậu, Dạ. cái tộc Hoàng Giang, ông Hoàng Giang đấy, chị Và Ngọc những Hương, tên tuổi lẫy lừng. tên Dạ. tuổi lẫy lừng không, Dạ. về đó đi mới được, hát vai con nít sẽ thành công và thấy nó hay á. Thế ông đem mình về đó hát, đầu tiên là dở tiếng trống Sang Canh, đóng vai con của một ông thầy thuốc người Tràm, cái ông Ba Dân đóng vai ở trên núi xuống, hết nói luôn. Dạ. Hai cha con Ba Dân và mình được khán giả coi như là quá mê, Dạ. quá cưng. Dạ. Và cái vai đó là vai Bo Bo lấy thuốc cho cha, Dạ. Bo Bo đói bụng, trong cái tuồng nó là vậy. Dạ. Con xin phép cắt ngang lời cô để con giải thích rõ hơn cho quý vị khán giả hiểu á. Cái vở Tiếng Trống Sang Canh á là một cái vở nói về chủ đề nó hơi chính trị một chút, là nói về hai anh em Lê Long Đỉnh và Lê Long Việt tranh cái ngôi báu sau khi mà vua Lê Đại Hành mất. Thì vì những cái tranh đấu ở trong triều đình như vậy á, thì có một cái nhân vật tay sai đi tìm một cái người thầy thuốc nhằm hủy dung nhan của một cái cô gái ở Quốc Hương. Dạ, nàng Quốc Hương nó dự định là đưa cho Lê Long Việt để khuyên ông đấy. Dạ. Đó thì ông thầy Lang Chàm á không có chịu và đứng trước một cái hiểm họa là có thể bị giết, đúng không cô? Thì lúc đó là em bé Bo Bo đi theo ông thầy Lão Chàm mới cất một tiếng hát và nói là thôi để tôi làm cái việc đó cho, và hãy đừng có giết cha tôi, đúng không ạ? Không, ông ơi con lại, ông đừng kém, đừng giết, đừng cắt cổ lột da, để Bo Bo rút hết ruột gan ra mà chỉ thuốc cho nhà. Có dụng cổ đó. Dạ. Thành công lắm. Dạ. Và sau đó thì Bo Bo Hoàng chính thức trở thành một cái tên tuổi ở trong lòng của quý vị khán giả, đúng không ạ? Khán giả lấy tên nhân vật đó ném cho tôi luôn. Kìa con Bo Bo, sáng đi chợ hay đi đâu, con Bo Bo kìa, con Bo Bo. Thì từ đó tới sau, tất cả những vai diễn trong đoàn, vai gì cũng để tên Bo Bo. Yeah. Bo Bo. Dạ. Sau này lớn lên chút người ta mới thêm lại cho một cái chữ là Bo Bo. Wow. Dạ, quá hay ạ. Và mình trở lại với cái vở Tiếng Trống Sang Canh đó thì cô có cái dịp may là được diễn với lại nghệ sĩ Thành Ba Vân, một nhân vật rất là xuất sắc mà có thể đóng được rất là nhiều loại vai. Có thể nói là ông Ba Vân đã ảnh hưởng rất là lớn đến sự nghiệp của cô, bởi vì con nhớ là sau cái vở đó cô và ông Ba Vân có thu rất là nhiều những cái dĩa, mà một cái dĩa mà con còn nhớ đó là Bo Bo đánh cờ tướng. Đúng không ạ? Hay lắm. Dạ, có nghĩa là ông Ba Vân đóng vai một cái ông bố rất là mê đánh cờ tướng rồi bỏ bê việc nhà, nhưng mà rốt cuộc đánh cờ tướng còn thua con của mình nữa. Mà ông xấu nết, ông mà đánh thua là ông đập nhỏ. Có duy nhất là cái câu ông sáng tạo, tác giả thì không có viết nha, ông sáng tạo khi đưa bài lên thâu đĩa này, thằng nhỏ chạy bớ người ta bắt nó lại, nó móc túi. Quá hay. Quá cái người đó sống. Và đặc biệt cái điều này thì tất cả những diễn viên ở trong đó lúc đó là tụi tôi, chị Ngọc Hương, chị Thanh Thanh Hoa, anh Thanh Hải rồi cũng rất trẻ, thì cũng kêu là ba mẹ thôi, hai vợ chồng á thì mình cũng ba mẹ. Thì ông thường là ông khi lên sàn á thì nói chung là bây giờ ta gọi là đạo diễn đó. Nhưng mà mấy chị tôi không biết làm sao, chứ với tôi thì ông ít có dạy nghề, con phải diễn thế này, con phải diễn như thế kia. Nhưng ông dạy sống quá hay. Lúc đó mình không hiểu, tới với mình ông dạy, con biết không, thí dụ như một cái muỗng thì cái nọ, mình tới chỗ đó mình hát, đồ ăn của cái nhà người ta mình ở, cái gì bữa chót mình đi mình phải kiểm soát lại, đừng có mất một cái muỗng của người ta. Tức là ông dạy cách sống nhiều hơn là dạy diễn. Mà bây giờ cô nói thật, suy gẫm ra cô thấy điều đó rất hay. Cái đời và cái sân khấu nó không có khác nhau, nó là một. Em ra đời em biết sống, em biết cư xử, em biết đối xử, em biết lắng nghe, bảo đảm em ra sân khấu em cũng sẽ xuất sắc.
Dạ. Cái này hay lắm. Dạ. Thời gian đó thì Bo Bo Hoàng trở thành một cái em bé vàng Em bé của vàng trong làng cải lương, là bởi vì chuyên đóng vai em bé, không chỉ đóng vai em bé nữ mà còn đóng vai em bé nam, em bé. Nhưng mà con rất là ấn tượng bởi cái bài mà bé tập đánh vần. Nếu có dịp con nghe lại xem. Dạ. Tức là luôn cả Úc Trộn, luôn cả chị Thanh Hương đó, tức là con của nghệ sĩ Nam Châu. Tôi mê chị hát cái bài Em Bắn Đàn Qua Giấy lắm. Dạ, con cũng mê. Cái cách ca, cái cách thể hiện của nghệ sĩ lúc đó rất là chân phương, rất là tự nhiên. Giọng của ai thoát lên giọng người đó. Yeah. Không có bị lai ai hết. Ví dụ như ở ngoài tôi thích Thanh Nga hoặc tôi thích chị Thanh Hương là một lẽ, nhưng mà khi tôi ca thì tôi ca không có nhái giọng ai hết, cho nên đến khi bị trùng lắm. Anh Hữu Phước mà ca là người ta nghe Hữu Phước, Hữu Trợ, ai đó Minh Cảnh. Chứ bây giờ đa số thì các em hay ngưỡng mộ ai đó thì ráng cố gắng nhái cho giống, thì cũng thấy thương. Nhưng mà chúng ta phải tạo cái của chúng ta, cho nên nghệ sĩ hồi đó hát người ta vào lòng vào tim người ta liền, và nghe thì người ta biết rằng người đó hát liền. Dạ. Mỗi một cái giọng nó có một cái chất riêng biệt. Dạ. Cô thích như vậy. Ca giọng cổ thì cũng không có quá mức cầu kỳ sâu sắc như bây giờ. Nói chung thì sâu sắc cũng hay, theo thời gian mà nó phải biến đổi. Nhưng mà còn hồi xưa thì ca đơn giản lắm kìa, đơn giản nhẹ nhàng, ca rất là ru hồn. Cô thích, cũng thích điều đó. Dạ. Cô vừa nhắc đến nữ nghệ sĩ Thanh Hương á, thì con xin phép con lạc đề một chút để con muốn nói về cái bài mà cô yêu thích đó, Cô Bán Đèn Hóa Giấy đó. Thì mong quý vị khán giả có thời gian á, mình lên YouTube mình tìm cái bản đó, nó vẫn còn ở trên YouTube á. Hay cái bản nó rất là hay, và nó dù là một cái bản nó ngắn thôi nhưng mà nó thâu tóm được cuộc đời của một con người với bao nhiêu mùa xuân hạ thu đông. Một cái tình yêu đơn giản nhẹ nhàng. Dạ. Rất là dễ thương. Và con vẫn còn nhớ một cái câu kinh điển, đó là má hồng em chẳng bán đâu, em đây chỉ bán cho anh đèn lồng, đúng không ạ? Dễ thương. Dạ. Nhỏ xíu nhưng mà mê cái bài đó lắm. Dạ. Chị Thanh Hương xuất sắc. Thì mình mới thấy là ngày xưa những người soạn giả họ rất là tài hoa, họ có thể kể những cái câu chuyện dù ngắn dù dài nhưng mà nó gói gọn cái nhân sinh quan, cái quan điểm của họ về cuộc sống. Thì ở đây con muốn nhắc đến cố soạn giả Thu An, là một người có những cái mối liên kết rất là đặc biệt với cô. Cái vở Tiếng Trống Sang Canh là của soạn giả Thu An. Dạ. Một em bé Bo Bo. Đưa lên em bé Bo Bo. Rồi đến năm, nếu con nhớ không lầm, năm 1965 đúng không ạ? Là cô đoạt giải Thanh Tâm cho một cái vở cũng của soạn giả Thu An luôn. Là vở Tiếng Súng Một giờ khuya. Xin cô kể lại cái vai diễn của cô trong cái cái vở đó được không ạ? Kể lại mà tức cười. Trước năm đó một năm thì cô cũng có xuất sắc một cái vai là Nguyệt Lệ Bích Tuyền ở trong một cái vở Nhật, một ca kỹ người Việt đấy, cái nào gây xa đúng không ạ? Dạ. Khi nàng chết thì anh chàng không chấp nhận là nàng chết, anh cứ ôm cái xác thét nhỏ rã thịt rã còn bộ xương không, thế ra anh mới thành một người phong cuồng. Vở đó cũng hay lắm, nhưng mà vở đó cô là cũng chưa có huy chương. Qua năm sau ông làm thêm một vở nữa, tức là lúc đó cô có 15, 16 tuổi gì đó mà cô phải hát vai một cô gái ở quê lên thị thành, thì bị một anh chàng đứng đàn đó, ảnh dụ dỗ, ảnh tước mất trinh tiết, xong rồi ảnh đẩy ra đường. Sau này cổ dinh dang lại, cổ bắt đầu có tìm anh chàng này cổ trả thù. Cho nên bắt buộc là nói chuyện là trên tay phải cầm cái điếu thuốc, hát suốt một cái vở với anh chàng đó, một đoạn rất dài mà phải cầm điếu thuốc, hết điếu này lấy xíp vô ra quẹt, phải điệu nghệ. Trời ơi mà có hút được đâu, hút làm sao mà hát. Thôi thì về nhà mở ra hút tập cho ghiền luôn đi mới hát được. Cô lúc đó em biết cái huy chương vàng đối với một nghệ sĩ trẻ như cô, nó quan trọng mà đam lắm, mê lắm, phải có mới được, không là không chịu nổi. Thế thì từ cái vai đó cô trở thành phải lão luyện về hút thuốc. Trời hay quá, làm gì hút hay lắm vậy đó mà phải hút. Nhưng mà xứng đáng. Nhưng mà con có đọc một vài tờ báo đó, thì cái vai diễn một cái cô gái điếm tên là
Mộng Đào. Dạ. Mộng Đào. Thì cái vai diễn nó tạo ra rất là nhiều những cái tranh luận vì như là những cái câu thoại nó rất là mạnh, đúng không cô? Hôm đó ai đó phỏng vấn Thành Lộc, nó nói về vấn đề cái sân khấu đó. Nó phân tích là cái văn chương và cái cách trình bày của cái thời kỳ nào đó nó nghiêm túc ghê lắm. Em biết khi ra sân khấu em giới thiệu cái gì thôi thì em phải là vest nha, đàn bà là phải áo dài nha. Khi mà đối thoại trong đó không có được văn tục, nó chỉ nghiêm túc, chỉ có trời ơi là cái gì thôi, chứ không có chữ bới tự nhiên như bây giờ. Cho nên mà cái trong cái vai của ông Đào nó mày á, mày nói tao lỉ, mày đừng có quên rằng cái điếm của mày mới đẻ ra tao cái đĩ. Trời ơi, khán giả cái chữ đó không có đem lên sân khấu được. Mà lúc đó nói ra một cái câu khán giả nghĩa là bây giờ em đã giàu. Tao giàu là nhờ công cuộc làm ăn mới, đưa rước khách mua qua. Em làm đĩ. Đĩ chứ sao? Có nhục không? Khi con đĩ này có nhà lầu xe hơi và thừa sức cho mày vay nợ. Mộng Đào. Tao là Mộng Đào, dưới ánh sáng mặt trời tao công nhiên là con đĩ, vẫn còn hãnh diện hơn mày, một thằng điếm hèn ăn cắp tình yêu rồi lấy moi che mặt điếm. Không này, Tao đố mày dám động tôi kéo áo tao. Nói thì nói vậy, chứ tao luôn luôn nhớ ơn mày. Cũng nhờ cái điếm của mày mới đẻ ra cho tao cái điếm. Thì hôm mấy Thành Lộc có nói đó, lúc đó cái thời kỳ đó họ giống như họ một cái gì đó họ ngạc nhiên ghê lắm. Cái này không có đem lên đây được mà giờ ông cứ đem, ông cứ làm. Một cái mốc ngoặt của một cái sự thay đổi. Nói chung cái nghề của cô đó, nó từng bước nó thay đổi mãi, nó đi từ bước này nó lăn qua tới bước khác, lăn. Vì cái người mà bị cô chỉ vào mặt á là một cái anh ma cô. Dạ. Hồi nãy cô chỉ con mà con thấy con đau hết hồn luôn á. Thì anh Hữu Phước đúng vậy đó. Dạ. Thì khi mà một cô gái điếm chỉ vào mặt một anh ma cô và nói cái đĩ này ở đâu ra đây? Dạ. Thì khán giả cảm thấy rất là thỏa mãn. Có nghĩa là nó tạo ra một cái làn sóng rất là tốt và nó có tác dụng là nó nói lên một cái câu chuyện của thời đại. Thì ở đây con đang muốn nói tới sân khấu cải lương đã kể những câu chuyện gì vậy. Thì nói chuyện với cô mới được có vài chục phút ngắn ngủi thôi thì chúng ta thấy nè, đoàn chim sắt đúng không ạ? Kể chuyện chiến tranh thế giới thứ hai. Chúng ta thấy tiếng trống sang canh kể một câu chuyện lịch sử thời tiền Lê. Và bây giờ chúng ta thấy một câu chuyện xã hội. Rồi đúng rồi, còn nữa là cô là một trong những cái thành viên đời đầu của đoàn Đồng Ấu Minh Tơ, là hình như là chúng ta còn kể chuyện của Tàu luôn. Đúng không ạ? Những cái điển tích, điển cố để dạy cho con người sống tốt đẹp hơn. Thì xin cô kể cho quý vị khán giả nghe về cái sự ra đời của cái nghệ thuật cải lương Hồ Quảng ấy ạ. Nếu mà nó ra đời có thể là trước khi cô nhận thức về nó, tại vì lúc đó chắc cô còn bé nhỏ quá. Thì theo cô biết á, là cái đầu tiên á, là không có cái vụ Tàu đâu, mà là từ cái hát bội. Nhưng mà người ta nghe không có rõ, thì người ta muốn một cái gì đó mới thì mới bắt đầu pha cải lương vào, hát bội với pha cải lương. Theo cô biết như vậy. Nhưng khi cô đã nhận thức về sân khấu rồi thì mẹ đã hát Hồ Quảng rồi, là gì như thế này nè. Ngày xưa ở cái chợ lớn mình đó, thỉnh thoảng mà người ta rước những đoàn nghệ thuật của Hồng Kông qua, vừa ca lẻ vừa hát tuồng. Ê, các ông bầu đoàn của mình nó sang lắm nha. Thì lúc đó nó không có cái nghề may phục trang như bây giờ, không có, nhất là cái độ Tàu nữa. Hồi xưa lắm thì có ông Tám Trống á, ổng may đồ, nhưng mà ổng may đồ giả sử nè, đồ người dân tộc nè, chứ đồ Tàu này thì không có. Cho nên các ông bầu của giống như là Minh Tơ, Khánh Hồng á, và Quỳnh Long á, thì hay vô trong cái chợ lớn á, họ đón những nghệ sĩ ở bên Hồng Kông qua diễn. Người ta diễn, người ta đem đồ đẹp lắm và nhiều lắm. Đó, bắt đầu các bầu vô tem đoàn, bắt đầu dàn cặp, order đồ, diễn lady. Anh cứ hát 1 tháng 2 tháng thì không biết. Anh ở đây xong, anh hát xong, anh cứ đi mình không lên máy bay anh về. Ở đây chúng tôi lại lấy đồ. Anh đồ đẹp lắm. Đồ đẹp lắm. Đấy, theo cô biết là như vậy. Thì gọi là
Quảng Đông, chứ không có theo kinh kịch đâu. Lúc đó không ai biết kinh kịch là gì. Sau cái thời kỳ đó thì nó có một cái loại phim Lương Sa Bá Chú Bình Đài, Võ Mộc Lan gì đó. Phim Đài Loan đúng không ạ? Của Đài Loan, nó ca nhạc hay quá. Anh Đức Phú, tức là em của Minh Tơ nữa đó, cộng 10 đó. Minh Tơ là cậu ba. Anh mới viết nhạc ra, thì anh mới viết, ảnh làm Lương Sa Bá, cô làm Chú Bình Đài. Nó mới có thêm một cái loại hình nhạc nữa nhập vào cái loại hình Hậu Quảng nữa. Nó nhạc nó phong phú hơn, nó đẹp hơn đấy. Cho nên là theo cô biết là cô biết chừng ấy. Vậy thì á, mình đang nói về tính động của cải lương. Có nghĩa là cái chữ cải lương nó đã bao gồm cái sự cải cách không ngừng. Đi qua. Ban đầu á là ông cải lương của chúng ta là kết hợp với ông Hát Bội để chúng ta có cải lương Hát Bội, đúng không ạ? Đó là cái thời kỳ đầu mà chúng ta mang Phụng Nghi Đình đi đấu xảo và chúng ta có những cái giải thưởng đó. Rồi sau đó chúng ta thấy là có kết hợp với tân nhạc, đó là lúc mà Em Bé Bo Bo xuất hiện trong đó Hoa Sen và hát những bài hát của nhạc sĩ Hoàng Thi Thơ, đúng không ạ? Rồi sau đó lại kết hợp với điện ảnh, đem gọi là đi ra ngoài quay những cảnh ngoại rồi dựng lên trên sân khấu, kết hợp với điện ảnh đủ thứ. Bây giờ lại kết hợp với hát Quảng, rồi kết hợp với nhạc Đài Loan, thì mình thấy là cải lương dường như là nó có thể tiếp thu được tất cả những cái loại hình nghệ thuật khác. Nó dễ hòa nhập, nó dễ hòa nhập lắm. Theo cô thấy ngộ, nó giống như một cái bài giọng cổ. Con thấy một anh khép đọc vẫn có thể cất vô giọng cổ, tao viết mày vì sao hận tình ngày xưa mày để tao đau khổ, vẫn vô được. Hoặc là một cái anh hề nói lý lẽ cuộc đời, châm biếm cuộc đời bằng câu giọng cổ vẫn được. Nó dễ, chỉ cần cái melody giọng cổ nhưng lời của anh khác rồi là nó nhập vô liền. Nó hay đó, giọng cổ này, cải lương nó cũng thế. Ngày xưa hát bội có lẽ là loại hình nghệ thuật sân khấu lâu đời nhất của Việt Nam ta, từ tận thời nhà Trần đó. Nhưng mà hát bội đã có một cái vai trò lịch sử rất là quan trọng, nhưng mà hát bội có một cái vấn đề, đó là cái nguyên mẫu á, có nghĩa là những diễn viên nào mà đóng vai hiền là sẽ hiền hoài, ác là ác hoài, hiền là phải mặt là phải mặt đỏ, còn gian thần là mặt trắng, có nghĩa là bị gói vào những cái khuôn mẫu. Thì cải lương làm được một việc là phá cái khuôn mẫu ra. Một nhân vật có thể đóng được rất là nhiều, có thể là đầu vở là hiền nhưng cuối vở là ác. Mình thấy có cái sự chuyển biến đó, đúng không cô? Hay lắm. Nhưng mà cô thấy có thể là sự biến đổi này nó cũng có thể là bởi một cái lý do ngày xưa lâu lắm rồi đó, hình như là hát bội là chỉ để hát những lễ kỳ yên. Hoặc là khi hát cho cung đình, cho triều đình rước đoàn vô hát tuồng cho coi, rồi tới lễ kỳ yên, chứ rất là ít các đoàn hát bội đi lưu diễn, tại vì hiếm hoi người ta thưởng thức đó. Cho nên là cô nghĩ chắc cũng từ đó có thể là pha cải lương, khi mà có cái vụ mà tài tử đó pha vô nó dễ chịu hơn, hấp dẫn hơn. Không xem thì thôi, không cho xem thì thôi, mà cho xem hoài người ta cũng nghiện đó. Không xem thì không được, tối nay không có được coi tuần nào như vậy. Cô thấy, cho nên cái loại hình cải lương có phải là đối với người Việt Nam chúng ta nó không làm một thể hình độc đáo riêng biệt, nó giống cái nghệ thuật nào của các nước khác, là các nước châu Á này nè, cái dụ Apsara, Miên, cái gì người ta muốn cái cải lương nó có một cái phong cách nó khác, nó nửa Tây, nó có cái kiểu mà ca nhạc kịch Broadway đấy, Broadway, ca ra bộ, ví dụ vậy. Cô thấy bài bản trong cái ca tài tử mà khi chuyển hóa vô cải lương cô thấy hấp dẫn. Thì nếu chúng ta nhìn nó bằng con mắt là nó là một cái bộ môn của cái dân tộc cũng được rồi. Nó cũng xứng danh gì đâu phải. Cho nên mong ước của cô á, cô mong ước là Sở Văn hóa Việt Nam mình thương nó, dành cho nó một cái nơi diễn. Bởi vì em biết cái diễn này người ta xem hoài người ta sẽ nghiện, người ta sẽ ghiền. Nói thật đó, cũng có những nghệ sĩ hát thì cũng không có hay lắm, nhưng mà em cứ diễn hoài thì người ta cũng thành một cái tên tuổi. Thì cái sân khấu này phải có chỗ diễn, phải thương. Con nhớ là hôm qua ở nhà cô, trong một cuộc trò chuyện của cô cháu mình á, thì con lỡ con nói một cái điều á là cải lương rồi sẽ trở lại. Thì cô rầy cô nói là cải lương nó nào có đi đâu mà nó trở lại, nó vẫn ở đây, có một cái dòng chảy âm ỉ để
chờ được chuyển hóa thành một cái điều mới. Ngay cái giai đoạn cực thịnh của mình thì cải lương cũng không phải là lúc nào cũng phát triển đi lên, cũng có rất nhiều những cái khoảng hụt xuống như vậy, đúng không cô? Giai đoạn trầm nổi, giống như cuộc đời của mỗi chúng ta vậy. Thì cái trầm nổi này nó phải có thôi con. Thời trang con để ý đi, anh kiểu này kiểu nọ, quần bó quần gì rồi anh trở lại cái quần le rồi nó cũng lộn lại đồ cũ, lúc đó nó sẽ là cái đồ mắc nhất. Nói tới nghề, cô yêu thương nghề mình đó. Thì cái nghề này nó nuôi cô từ trong bụng của mẹ cho tới ngày đời này. Nó không chết đâu, có khi nó nằm im đấy. Rồi nó sẽ trở lại với chúng ta. Nó sẽ sôi nổi, thời Hoàng Kim nó sẽ nổi, bởi vì cô là người đã chứng kiến, nó đã từng, không ai thèm đi hát nữa. Các cô đào bỏ ra đi ca quán hết. Rồi khi nó trở lại. Thì bây giờ ở giai đoạn nào đó thì nó chìm. Nó không phải thời Hoàng Kim, nhưng rồi nó sẽ trở lại. Con xin chia sẻ cái sự xúc động của cô khi mà nói về cải lương. Nhưng mà để vui hơn một chút thì đây con xin gửi quý vị khán giả một cái bức ảnh rất là quý mà hôm nay cô Bo Bo Hoàng đã mang tới đây. Xin giới thiệu quý vị, đây là nhân vật em bé Bo Bo đúng không ạ? Trong vở Tiếng Trống Sang Canh, đúng là cái bộ đồ này là bộ đồ diễn luôn. Đây là em bé Bo Bo đúng không? Em bé Bo Bo đấy. Đây thưa quý vị, cô Bo Bo thời này là cái thời kỳ này người ta xin hình nhiều lắm con ơi. Phải đi chụp hình rồi rửa 500-700 tấm hình để trong cái hộp có cái chữ ký sẵn vậy đó. Có khi các tỉnh họ gửi thư lên phải gửi đi cho họ, bà ai vào hậu trường xin tấm ảnh của chị Bo Bo thì ký cho. Đó. Thì đây là hình ảnh của cô Bo Bo Hoàng lúc ánh mắt vẫn còn trong veo, chưa trải qua những cái lận đận gian khổ của tình đời và tình người, đúng không cô? Nhưng mà những cái gian khổ đó như cô nói là cũng là một cái tài sản của người nghệ sĩ. Mình có thể diễn hay hơn. Đấy. Tầng lắm đấy. Có những cái trầm nổi đó làm trong ta lớn lên. Khi chúng ta ra sân khấu thể hiện nhân vật rõ ràng, sắc bén. Cái chữ đời này nó quý giá, nó là một cái đại học gì đó. Mãi mãi chúng ta khó lấy được bằng. Nó học hoài học mãi. Hình như cái bằng cấp của nó chỉ là cái tờ cáo phó thôi. Rồi là anh cáo phó cho anh lấy bằng cấp này anh đi tôi ở đây tôi còn học nữa. Nó hoài mới hoài. Cô biết hát là từ trước khi cô biết chữ, biết đánh vần này. Rồi cô từng nói là cô thích gọi sân khấu như là một cái trường hát. Vậy thì nếu như sân khấu là một cái ngôi trường á, thì cái ngôi trường đó đã để lại cho cô những cái bài học giá trị gì? Những cái bài học nào? Cô thấy một cái điều này nè, một cái gì đó nó đúng của nó phải là của nó thì nó hấp dẫn. Muốn ăn ngon, ví dụ như một cái rau đậu rồng, em xào cho đúng món của nó ngon. Em đậu rồng em xào với lung tung làng rang này kia này, nó không ngon. Cải lương cũng thế, nó mặc đúng cái áo của nó là sân khấu, nó phải sân khấu nhé. Thì nó mới là cải lương. Em đem nó em quay hình, cô lấy ví dụ như em nói ví dụ như anh Thanh Sang đúng Tạ Tốn cầm một đồ đông đao tóc xù ha, phim Mao Xuyên rồi ra núi Bửu Long quay cái phim cảnh thật, cô thấy nó lẳng tợn này mà không hay nữa, mà nó phải là sân khấu. Cục đá vẽ họa sĩ người ta vẽ ở đằng sau cục đá nó có cái tam cấp như vừa vô vậy, thế mà nó hay. Còn ông quay cảnh thật nó không đúng, nó phải là lên sân khấu. Cải lương phải có sân khấu của nó, sàn diễn của nó, nơi đó người ta thưởng thức nó hay ho làm sao. Mà cô thấy bây giờ nếu mà thâu hình sống rồi đem lên đài truyền hình, cô thấy coi cho vui chứ cô không bao giờ cô coi hết tuần nào. Cải lương phải sân khấu diễn kịch được, hát bội hay gì đó cũng được, nhưng cải lương phải có sân khấu đi. Cô đang nói về một cái bài học mà sân khấu dạy cô, đó là sự phù hợp. Nó phải đúng của nó.
Dạ. Thì sẵn ở đây con muốn bắt qua một cái câu chuyện, đó là một trong những lý do á, mà theo con á khiến cho cải lương đang gây ra không ít những cái ngộ nhận nơi các bạn trẻ đó, là bởi vì có một giai đoạn chúng ta thâu hình các nghệ sĩ cải lương vào băng video rất nhiều lắm. Khi mà thâu á, thời đó mình làm gì có thâu tiếng trực tiếp, lip sync mà làm sao mà thuộc tuồng nổi, nên là miệng thì Không đi ăn. đường. Dạ. Thì á, rất là nhiều bạn khán giả trẻ đó cô, nhìn vào cái đó thì làm sao mà yêu cải lương Không được? mê được. Dạ. Mê sao nổi. Thế nó dạy vô đó, nó không sống động. Phải sống. Dạ. Bác Thanh Sang là phải, đúng là phải đội cái đầu Kim Mao Sư Vương rồi cầm thanh đồ long đao rồi đứng ở trên sân khấu á, mình mới thấy được cái thần. Chứ đứng giữa thiên nhiên mà quay cảnh hợp thì Vũ Long thì rồi, dạ. thì tiêu luôn. Dạ. Nó là vậy. Rất là mong là sau này các bạn khán giả trẻ khi mà muốn tìm hiểu cải lương thì chúng ta sẽ đến sân khấu thật sự để xem cải lương, chứ không nên nghĩ rằng những điều các bạn xem ở trên mạng, trên truyền hình là cải lương. Dạ. Không phải, đó là không phải, đại khái thôi. Dạ. Cho biết thôi. Dạ. Ê, nhưng mà nó có cái này nha, có những đứa nó cũng ngộ nhận, nó không biết gì cả, nhưng mà thực sự là hình như trong máu của nó sao tự nhiên rồi nó lớn lên, nó mê cải lương à, nó thích cải lương à. Dạ. Thấy thương lắm. Cái điều đó cũng làm con xúc động ghê lắm. Thời đại văn minh chúng ta thưởng thức âm nhạc rồi kịch rồi điện ảnh rồi đủ thứ trên đời, nhưng nó con hát cải lương, con mê nhất là cải lương. Phải chăng nó là máu là thịt, là trong tư tưởng của mỗi một người nó cũng có một cái số tự nhiên rồi nó thích cải lương. Dạ. Cho nên em nói rằng nó sống lại, nó cô buồn cô không chịu. Dạ. Dạ. Nó ở đây, nó đang ở đây, nó đang ở trong con người của chúng ta. Chứ em biết cải lương, nếu mà em không có cái gu của nó, em không có cái khái niệm về nó, em cất giọng ca cải lương không có được đâu. Dạ. Em nhái em ca bài nhạc được, một bài nhạc rốt ráp gì tôi không biết, em nhái theo em ca được, nhưng cải lương em phải có cái hồn của nó, em mới nhại, em mới vô được câu vòng cổ. Ok không? Cũng giống như con đây, con là vốn là biên kịch phim đây. Nhưng mà khi mà ai hỏi con là con từ đâu ra và tất cả những thứ con có hiện nay là ở đâu, thì con đều nói là do cải lương cả. Những cái câu văn của con viết đều là cải lương cho con. Ảnh hưởng quá ha. Con lớn lên là bởi vì bà ngoại và bà nội của con nghe cải lương, và mình nghe thụ động thôi cô. Nó vô trong mình, nó vô trong người mình. Dạ. Thì đã có thời sân khấu cải lương đúng thật sự là một cái ngôi trường, như cô nói, dạy cho khán giả chúng ta những cái bài học về nhân lễ nghĩa trí tính, đúng không? Dạy cho chúng ta về lịch sử, chúng ta xem cải lương chúng ta biết về vua Lê, chúng ta biết về Hai Bà Trưng, chúng ta biết về Nguyễn Trãi, rồi dạy cho chúng ta các nền văn hóa trên thế giới. Đó là lúc mà cải lương bắt đầu diễn những cái tuồng của Ả Rập nè, của Ấn Độ nè, của Nhật Bản nè, rất là nhiều những cái tuồng khác. Thì thật sự là cải lương đã từng là một cái mái trường lớn như vậy. Mái trường, thường hồi xưa người ta kêu trường hát. Yeah. Nói vậy thì cũng không đúng lắm, nhưng phải nói là nhắc nhở về sự đạo đức, nhân nghĩa, nhân quả. Đầu tuồng vô ác, bị ác nó ăn hiếp cớ nào không biết, tới giảng tuồng là anh phải đền tội. Nếu anh mà anh không đền tội để cho người hiền người thiện ra được những may mắn, là khán giả không chịu đâu. Ôi mẹ nó ác quá, bây giờ nó sống hoài không, nó thắng tao không chịu, nó phải thua. Yeah. Đấy là sự nhân quả, nhắc hoài. Cho nên cô cũng có một cái quan niệm như thế này nè, chắc mình có một cái hạnh tu nên được đầu thai ở kiếp này làm người nghệ sĩ, đi làm một cái kiếm sống. Đồng ý tôi kiếm sống, nhưng trong đó tôi cũng có một cái vai trò nhắc nhở người ta, nhắc nhở những điều tốt đẹp. Cho nên cô quan niệm người nghệ sĩ sống cho tốt đẹp. Anh nhắc nhở người ta chuyện tốt, chuyện xấu, anh nhắc người ta cái thiện cái ác. Rồi khi anh hết tuồng anh chùi mặt anh ra đường anh làm tầm bậy thì anh đền tội nặng hơn người ta thôi, chứ không có nói gì hết trơn. Không có biết luật mà anh phạm luật. Yeah. Cho nên cô thấy người nghệ sĩ mình vai trò nó cũng hãnh diện không chứ. Nhiều khi ngày xưa thì người ta gọi là xứng trai vô loại, người ta coi thường. Nhưng nếu nói về một cái gì đó nó cũng nghiêng về tâm linh một chút thì nó cũng thấy cái vai trò nó quý lắm. Yeah. Nhắc nhở. Khi cô dùng đến từ nghệ sĩ đó thì nó mang một cái nghĩa rộng hơn là chỉ là những cái người hát. Bởi vì nghệ sĩ còn có thể bao gồm là đạo diễn nè, thầy tuồng nè, soạn giả nè, rồi và đặc biệt là một cái nghề
mà có lẽ là rất là nhiều người sẽ lãng quên, nhưng mà rất là quan trọng, đó là nghề làm phục trang. Thì con đang muốn chuyển sang cái giai đoạn mà cô trở thành một cái người làm phục trang. Xin phép ngưng chương trình để gửi đến quý vị khán giả một cái bức ảnh. Xin phép giới thiệu với quý vị, đây là một cái sản phẩm nhỏ thôi của nghệ sĩ Bo Bo Hoàng đã làm. Thì thưa cô là cái duyên cớ nào mà mình lại trở thành một cái người làm phục trang chuyên nghiệp cô? Đặc biệt lắm. Tại vì như thế này nè, cô như hồi nãy cô có kể là đồ Hồng Kông qua mua. Yeah. Rồi sau khi mà sau 75 đó là không còn các đoàn Hồng Kông qua nữa, không có cái nghề này. Cái đồ này không có, mà thợ may cái đồ này cũng chưa có, những cái đồ mà xưa cũng chưa có. Mình hát mình phải đẹp, phải đẹp rồi. Nghiên cứu, em biết không, mấy cái mùa Noel đó, cô lục lại những cái đồ mà Noel nó có những cái trái châu chích cô đập bẻ ra rồi lấy từng mảng ghép lại thành những cái, rồi phải đi ra cái kiểu này, kiểu gõ này là cô phải đẻ ra này. Đó, làm để mình xài, để cô xài. Rồi cô đội đẹp quá, cái đồng nghiệp mày làm đẹp mày đi tao trả tiền, nó bà tôi báo ha, không phải gì mà tôi đưa tiền mày làm cái khác. Rồi cô đưa tiền cô lấy, cô xài đã đời. Cái đoàn bên kia nó qua coi cái này ngộ vậy, con Bo nó làm nó, mình nói là bà bán cho, bà làm cho, bà làm đó. Trời ơi, tôi thành người bán đồ này hồi nào tôi không hay. Không hay, nó thành như vậy. Khán giả với đồng nghiệp rồi thấy đồ đẹp, sắm thấy tôi tạo đây nè. Nếu mà có đồ của Bo Bo thì bây giờ nó thật ra nhiều lắm, nhiều người biết lắm. Đây bà già bây giờ không còn được đội những cái đồ đẹp này nữa để ta làm, thì bây giờ ta làm cho diễn viên trẻ nó xài. Đây là một cái anh chàng con trai nhé. Anh chàng đội cái đầu này lên từ tóc tai cho tới đồ cài là mình làm hết như một cái nón vậy. Cái anh đội lên là anh hoàn toàn anh đội sắt, đội lớp. Bây giờ cái nghề này đó, sau khi cô không còn đi diễn nữa, già rồi đó, thì ở nhà cô vẫn được tiếp xúc với nghệ sĩ hàng ngày hàng giờ qua cái đồ này. Cô cũng tới những nơi tụi nó diễn để nhìn thấy mình đang diễn. Tụi nó thay mặt mình, nó đang diễn, nó đang xài những món đồ mình đang diễn đấy. Nó hạnh phúc lắm. Ở đâu có cái hình Vũ Linh nữa nè. Đây Vũ Linh, anh ta mới vừa mất đây. Thì đây anh ta cũng đội cái mão của bà Bo Bo đấy chứ. Đấy. Rồi đây nữa Ôi Phong không? Đây là cô Thi Trang. Đặc biệt là khách hàng của em, cô xài đồ là bao nhiêu tiền cũng được, miễn mẹ làm cho con đẹp là được rồi. Cho nên cái nghề này thì cô thấy tuy rằng không son phấn, không vẽ mặt, không làm đẹp, nhưng mà cô làm đẹp cho các diễn viên khác thì như làm cho mình. Nhìn họ để mình thấy mình ở đó. Mình đang nói về một cái sự tiếp nối. Có nghĩa là cô tuy là cô không còn diễn nữa, nhưng mà cô trao truyền lại cái ngọn lửa của cô, cái tình yêu sân khấu của cô thông qua những cái sản phẩm mà cô làm. Đồng thời cô thấy mình gần hơn với nghề, cũng như cô đâu có nghỉ nghề đâu. Không làm cái khâu này, cô làm cái khâu khác thôi, chứ cô vẫn ở trong nghề, vẫn hoạt động cho đến ngày cô ra đi. Con hy vọng cái ngày đó còn xa để cô tiếp tục tạo ra những cái sản phẩm như thế này cho các bạn nghệ sĩ. Hy vọng là vậy. Và những cái sản phẩm này cô biết không, lúc mà con đến nhà cô đó thì con nhìn là con thật sự là con rất xúc động, bởi vì nó đòi hỏi một cái sự tỉ mỉ rất là chi tiết. Nhưng mà tỉ mỉ không cũng chưa đủ nữa, tỉ mỉ thì chỉ là kỹ thuật thôi. Nó còn có cả mỹ thuật, nghệ thuật ở trong đó, là cô bay bổng lắm em. Em nhìn cô bay bổng. Thì cái nghệ thuật cô sinh ra trong một cái bầu không khí nghệ thuật, và theo một cách nào đó nó được chuyển hóa từ loại hình này sang loại hình khác thôi. Có nghĩa là ban đầu là cô là một diễn viên đứng trong hào quang, nhưng có một thời gian cô chuyển sang làm đạo diễn, đúng không cô? Rồi cũng đi rất là nhiều sản giả. Rồi bây giờ là một cái người làm phục trang, có nghĩa là trong người cô con thấy một nguồn năng lượng. Đời ta bay bổng đủ thứ nghề. Thạch Bắc Bang võ nghệ tinh thông. Đúng là vậy thiệt. Vậy thì thưa cô là trong cái như cô nói là cải lương nó vẫn ở đây,
đang có một cái mạch sống rất là bền bỉ như vậy á, thì nếu như mà có một cái lời nào dành cho cái thế hệ tiếp nối á, thì sẽ là lời gì hả cô? Các con mà cô nhận thấy cũng nhiều lắm, những đứa trẻ tự nhiên lớn lên rồi nó mê bộ môn này. Và xúc động thương nhất có một số người em biết không, hồi xưa đó tới bây giờ cô sống nhờ cô đi hát này, cô nuôi gia đình, nuôi con của cô lớn lên, nuôi cháu học, cháu nội ăn học. Mà bây giờ các em nó bỏ tiền ra đi được hát, chứ không phải bỏ tiền ra là đi hát để được có tiền. Mà những đứa nó đam mê, nó sắm đồ, nó bỏ đồ để sắm. Có nhiều cái vai diễn em biết không, một cái đêm diễn đâu có bao nhiêu, mà em biết bộ đồ và cái đầu, cái tóc, cái phục trang của nó khi bước ra là mấy chục triệu, gần 50 triệu. Tụi nó vẫn thỏa mãn, muốn thỏa mãn, tốn bao nhiêu cũng được hát. Cho nên các con đam mê, các con yêu, tức là các con yêu các con đấy, yêu các con đấy, thể hiện đi, bay bổng đi, hát đi, rồi con sẽ thấy sự đam mê này nó sẽ yêu lại các con. Nó sẽ yêu lại, bảo đảm. Giống như câu vừa rồi anh Trung Dân anh hỏi thì cô cũng nhắc lại, hãy yêu nghề, nghề sẽ yêu lại ta, không bỏ ta đâu. Bởi vì đâu bằng chứng đây, nghề đang yêu cô. Cô đang sống hạnh phúc, cô đang sống thoải mái và vui vẻ cái cuộc đời này bởi cô yêu nghề. Nên nghề đang yêu cô vô cùng. Khi mà con tìm những cái bài viết về cô đó, một số những cái bài báo nói về những cái thông điệp nó hơi buồn, kiểu như là cô Bo sống một căn nhà nó nhỏ rồi. Ôi, nói không có đúng. Nhưng mà thật ra khi con đến nhà cô thì con thấy cô ngập tràn hạnh phúc. Và biết ơn nữa, bởi vì dường như tất cả những điều tốt đẹp mà cô có hiện nay đều là sân khấu cho cô. Nghề cho cô, chứ mình đừng than thở cái gì. Ai là không có lúc trầm bổng của mình. Mình cứ một cái trầm bổng của mình ra mình than thở như vậy nhiều khi nó không có đúng. Mà cô hiện tại bây giờ nó thật cái bây giờ tao sướng, nhiều khi cô nói hoài chứ chắc đại gia sướng bằng cô. Tại vì đại gia chứ nhiều khi bệnh là cái thôi rồi, buồn rồi đó, thảm sầu rồi đó. Anh giàu có quá trời, anh cà 5 tỷ ở trong đó mà anh đi bệnh cấm, anh ăn cái này cấm, anh cái kia. Anh cái nghề của anh kinh doanh này kia, anh đối tác này kia, mà anh đương đầu với họ đâu có dễ. Đâu có dễ. Còn bà hả, sướng tay lắm. Bà ở nhà bà phê bà thích thì bà làm, không thích là bà đùa đồ đó, bà đi cho thằng này nó phỏng vấn. Thoải mái không? Không lệ thuộc, không giờ giấc, nằm ở nhà. Em biết không, có nhiều khi cô nằm ở trong nhà cô làm rất mát, cô nghe ai ăn bánh tét, bánh nu ngoài cửa, một cái chị bán hàng nặng nề, đau khổ không? Trời ơi, mình sướng không? Đâu có trời, than thở cái gì? Mình cứ nhìn xuống đi, bao nhiêu mảnh đời mình hơn quá nhiều. Cho nên những người ở đi xa, có nhiều người không hay cô, họ tưởng cô đã khuất bóng rồi. Có nhiều người thấy phỏng vấn này nghe chị Hoàng còn sống mừng quá. Nếu muốn tìm hiểu về Hoàng, muốn biết về Bo thì đây là lời nhắn nhủ. Bo rất hạnh phúc, rất sung sướng, ổn định trong cuộc sống và ổn định trong tư tưởng tinh thần. Hãy yên lòng đi các bạn. Khi nào goodbye thì cứ vui vẻ, hey goodbye, đã xấu rồi phải đi thay đồ chứ. Bộ đồ này nó nhăn quá rồi. Vậy thôi, hạnh phúc. Hay quá cô. Mà con thực sự là con thấy là cô rất là lời, là bởi vì cô sống được nhiều cuộc đời luôn, chứ không chỉ một cuộc đời nữa. Đấy, nhờ nghề. Nhờ nghề cô sống như vậy, cô lột bỏ, cô quăng cô ra ngoài đi, cô đem nằng cám vào đây, ganh tị với chị này, nhõng nhẽo với mẹ đủ thứ, cô quăng được nó của cô đem cái dây khác vô trong người. Thành ra ở mình cô sống được ở nhiều cái nhân vật. Cái tâm lý của cô nhìn vào em, có khi cái vai này cô đã từng hát rồi. Nó hạnh phúc là như thế. Cho nên cô nói lớn lên là như thế. Cảm ơn cô. Hôm nay rất là may mắn được trò chuyện với cô, và con thấy ở cô một cái lửa rất là lớn. Cái lửa đó có cái lửa rất là hồn nhiên của em bé Bo bước ra từ một đóa hoa sen, nhưng lại có cái thâm trầm của người đã trải qua đủ hết dâu bể cuộc đời, để rồi hôm nay nhìn lại là chỉ thấy biết ơn và may mắn thôi. Hạnh phúc.
cô hạnh phúc. Dạ. Và cũng rất là mong tinh thần của cô sẽ tiếp tục được trao truyền lại cho các nghệ sĩ của thế hệ trẻ. Cũng rất là mong cái số podcast ngày hôm nay có thể khơi dậy, nhen lại một cái ngọn lửa tình yêu của mọi người dành cho sân khấu, bởi vì chúng ta thấy là cải lương luôn luôn vận động, luôn luôn phát triển và chẳng đi đâu cả, nên là chúng ta sẽ không bao giờ dùng từ cải lương trở lại. Một lần nữa rất là cảm ơn cô Bo Bo Hoàng đã dành thời gian cho chương trình. Một lần nữa cô cũng cảm ơn các quý vị khán giả và cảm ơn chương trình, để cô gặp lại tất cả những người thân quen. Xin chào tạm biệt cô. Rất mong sẽ đón cô trở lại, dù sẽ lấy thêm một ít thời gian của cô. Và hẹn gặp lại quý vị khán giả trong những số podcast lần sau.